Hi guys, and welcome back to English Smart to Learn. Today we'll continue to talk about listening, and this will be the last video on the listening series. And the topic of today will be school subjects. Hôm nay chúng ta sẽ đến với video cuối cùng trong chuỗi video về listening trong khóa học English Smart Learn này. Và chủ đề của chúng ta hôm nay chính là school subjects, các môn học ở trường. So when you were a student, right? Then in high school, what was the subject that you were most interested in? For me, I was most interested in English, of course, and then mathematics. Literature was the least interesting subject for me. Okay. Now we'll first take a look at some vocabulary that are used to call the subjects. Bây giờ chúng ta xem qua một vài tên các môn học phổ biến. Thứ nhất chúng ta có là biology. Everybody knows this. Biology tức là sinh học, đúng không? Chúng ta có cái gốc bio tức là sự sống đó. Biology, right? Next, computer science. Khoa học về máy tính. Did you learn computer science at school? Well, it must be very interesting and also very complicated. Môn này nghe có vẻ phức tạp. Did you learn music at school? As a high school student, I learned music. Right, we learn the notes and we learn how to sing some very simple songs. I don't know about you, but for me, the teaching of music at school was pretty boring. Art, các môn nghệ thuật, like painting and drawing and stuff like that. So, are you interested in art? For me, I am interested in art, but my art is like music and I like taking photographs. I can't paint, I can't draw very well, but I can take good photographs. Chemistry. Now, this is the subject that I hated most in the whole of my high school years. Đây là môn học mà tôi cực kỳ căm ghét trong suốt những năm phổ thông của tôi. Hóa học. Tuy lúc nào tôi cũng làm điểm 8, 9 hoặc 10 cả, nhưng mà tôi ghét môn này cực kỳ. Tại vì tôi học tôi chả nhớ được cái quỷ gì cả. Tôi toàn ôn theo những cái đề ôn mà cô giáo cho rồi cứ học thuộc lòng và như vậy làm được điểm cao. I actually can't understand anything. Bây giờ tôi chỉ biết O2 là oxy, H2O là nước. Vậy đủ rồi. Rồi. History. Do you like history? History is interesting, but the subject history may be boring in Vietnamese education. Môn lịch sử ở nước mình dạy có vẻ hơi chán này các bạn ạ. Tại vì mình học lịch sử mình phải ghi nhớ nhiều quá, thay vì phải hiểu các sự kiện nhiều hơn. So I think that there should be a change in the way that we learn history at school. But some students actually prefer history to English, right? Mathematics, math, toán học. They said that math is the science of all of the other subjects. Well, mathematics is actually very good for your reasoning and for your thinking. Toán học có vẻ tốt cho tư duy của mình, tốt cho suy nghĩ của mình, đúng không? Khi chúng ta giải toán, ta phải làm bước 1, bước 2, bước 3, như vậy nó tập cho mình cái tính logic. Right, so mathematics is a good subject. And then of course we're going to have language. Language is a good subject. Do you enjoy learning a language? Well, currently I am learning I'm learning Chinese and Korean and French at the same time. Hiện tại tôi đang học luôn cả 3 thứ tiếng rồi các bạn, và thực sự nó cũng không khó lắm đâu. Nếu các bạn chịu khó mày mò một chút xíu. Well, you can all learn by yourself. If you're into English, spend time self-studying. Alright? Now let's take a look back at all of the subjects that we have just talked about. Listen and pay attention to the pronunciation. Bây giờ các bạn nghe và lặp lại các phát âm của các từ vừa rồi. Go. Biology. Computer science. Music. Art. Chemistry. History. Math. Languages. Okay, that's it. Now let's go to the listening section. Bài nghe của chúng ta hôm nay thì các bạn cần phải nghe và match the two columns. Chúng ta có 5 nhân vật và bạn xem coi 5 nhân vật này nói gì. Alright, câu A là is studying 2 languages. Câu B là says the history class is boring. Câu C là thinks biology is interesting. Câu D là thinks the music teacher is amazing.
Và câu Y là isn't studying any languages this semester. Now we're gonna listen and find out. Bây giờ chúng ta nghe và tìm hiểu xem các bạn. Listen to the first speaker. I'm taking 5 classes this semester: English, biology, history, computer science, and art history. I'm doing very well in biology. I think it's really interesting. So, what does this first speaker say? Biology is interesting. The answer is C. Listen to the second speaker. I'm not studying any languages this semester, but I'm taking classes in music, math, chemistry, and biology. I like all my classes. Như vậy câu đầu tiên ngày này nói là I'm not taking any languages this semester. So the answer is E. He isn't studying any languages. He's studying music and art. 3. Let's see. I'm taking classes in art, geography, physical education, and music. I really enjoy my music class. The teacher is amazing. The answer is D. I really enjoy my music class. The teacher is amazing. Và người này cực kỳ thích cái môn học làm âm nhạc đúng không? Với một ông thầy cực kỳ là thu hút. Next. I'm in my last year of high school and I'm studying math, history, computer science, French, and English. So, what can you say about him? Người này rõ ràng là đang học bao nhiêu ngôn ngữ đây các bạn? French and English. So the answer is A. He is studying 2 languages. Right. Next. I'm in my second year of college and I'm studying computer science. I'm also taking courses in history, math, and art. I'm not doing very well in history. I think the class is kind of boring. The answer is B. She said, I think the history class is kind of boring. Lớp lịch sử học chán thấy bà. Thì làm sao mà học giỏi được, đúng không các bạn? So in this video we have together listened to people talking about the school subjects that they learned during a semester. You do more practice after this video in order to enhance your listening skill. Thank you very much and goodbye for now. I'll see you in the next video.